thế tao.
Cá ngon nhỉ? Cá bán cân bao nhiêu đấy? Cân 30.000. Lấy cho 2 cân. Quán ơi cho mấy bạn túi bóng nhá. Lấy một lạng này. Ngon nhỉ? Đây là túi xanh. Anh ăn cá đi. Cân 30.000. Cho 2 con nhỉ? Đấy, lấy luôn. Này, bộ này. Tất cả con nào thì lấy. 2 cân. Mỗi con này. Con mà, cá này ngon. Con to to. 2 con to. Ông 50.000. Tất cả bằng nhau thôi. Rồi. Đây là ôi rất tốt rồi. Mà đấy được 2 người ăn. À đúng, được 2 người ăn hả? Bao nhiêu tiền? 2 có 20.000. Nhà béo đó. Cá vược à? Alo. Cá đi. Nguyên lấy không đấy? Lấy đi, lấy 1 cân ăn đi. Đấy, lấy. Cái này cá hao cuốn cái này cũng nhiều nhá. Không phải đâu, con nhiều. Đây là của em bé nha. Con to to cho nó xương vào xin nhá. Chọn con to to cho nó xương. To à? Đi lùi ra bấm vào mặt. Mặt toàn bằng nhau thôi. Cá không phải. Không. À, ông đã ăn nhiều xương lắm. Xương. Cứ nướng này ăn là ngọt. Cá đi. Đi ăn. Anh em gọi mình hết rồi. Ít củ nào lại ăn lại. Bán nha. Thì gửi like đi, gửi kênh của em nên mình biết được là có mình. Loại này cũng ngon phết. Sao lạ? Bao nhiêu này? 1 cân 30.000, 36 à, nhiều 36 18, 18.000. Điêu nhá. Đón thăm. Thôi, hết cả rồi.